Triệu Lệ Dĩnh liên tục bị chụp ảnh khi đang đưa con trai đi xem kịch thiếu nhi, làm xáo trộn cuộc sống của nữ diễn viên từng đoạt giải Kim Ưng, người đã vươn lên từ xuất thân khiêm tốn. 6 lần cô cầu xin con trai được yên thân cho thấy sự bất lực của cô. Chủ đề thịnh hành gần đây nhất của Triệu Lệ Dĩnh không phải là về một bộ phim truyền hình mới hay một lễ trao giải, mà là việc cô tham dự một vở kịch thiếu nhi. Cô buộc tóc đuôi ngựa đơn giản, đội mũ bóng chày đen, đeo khẩu trang lớn, mặc áo khoác xanh navy và quần jean ống rộng, một tay cô cầm điện thoại, tay kia cầm chặt con trai Siang Siang, trên lưng đeo một bình nước trẻ em màu vàng. Nếu không bị phát hiện từ trước, người qua đường sẽ không bao giờ nhận ra cô là nữ diễn viên từng đoạt giải Phi Thiên và Kim Ưng. Từ đoạn phim, có vẻ như hai mẹ con chỉ muốn tận hưởng một buổi biểu diễn yên tĩnh, nhưng họ lại một lần nữa trở thành đối tượng của các tay săn ảnh. Tệ hơn nữa, trong phiên bản đầu tiên được lan truyền trực tuyến, khuôn mặt của đứa trẻ hoàn toàn không bị làm mờ và số lượt xem đã tăng vọt. Đến khi hãng phim của cô đưa ra thông báo khẩn cấp yêu cầu mọi người ngừng chia sẻ video thì đã quá muộn trong chuỗi lan truyền. Một số cư dân mạng bắt đầu tự ý làm mờ khuôn mặt của đứa trẻ trong video, một nỗ lực khắc phục đau lòng. Đây là lần thứ 6 trong năm nay Triệu Lệ Dĩnh bị chụp ảnh cùng con ở nhiều địa điểm khác nhau, từ sân bay đến lối vào khu chung cư của cô, và giờ là xung quanh một rạp chiếu phim. Vào tháng 9, Triệu Lệ Dĩnh, với tư cách là một người mẹ, đã đăng một bài viết dài với hy vọng ngừng nhắm vào trẻ vị thành niên. Lúc đó, giọng điệu của cô rất nhẹ nhàng, với giọng điệu cầu xin rõ ràng. So với thái độ Triệu Tiểu Đao, một biệt danh mang hàm ý chỉ trích gay gắt của cô khi đối mặt với tin đồn ngoại tình với đạo diễn Triệu Đức Âm, hai cách tiếp cận này gần như giống như hai con người khác nhau. Khi tin đồn nổ ra, cô đã đăng 3 bài đăng liên tiếp trên Weibo, một trong số đó rất mạnh mẽ, trực tiếp bác bỏ một số tin đồn. Nhiều người cho rằng lần đó cô thực sự cứng rắn, nói thẳng thừng, nhưng khi con mình bị chụp ảnh, cô lại tỏ ra mềm mỏng hơn, dùng những câu như làm ơn và tôi cầu xin để cố gắng kìm nén cơn giận. Cô có thể nghịch khác với người lớn, nhưng khi nói đến con mình, cô chỉ muốn xoa dịu mọi chuyện. Ngày nay, phản ứng đầu tiên của nhiều người khi xem video là bao giờ điều này mới tiếp diễn. Cô khẳng định rằng làm mẹ cũng là một trong những vai trò của mình trong cuộc sống, và việc đồng hành cùng con trưởng thành là điều mà bất kỳ người mẹ nào cũng phải làm. Vì vậy, với tư cách là một người mẹ, cô yêu cầu các phóng viên không chĩa máy ảnh vào trẻ vị thành niên, vì quyền riêng tư của các em cũng cần được bảo vệ. Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng là người thẳng thắn trong giới giải trí. Sau khi nổi tiếng nhờ bộ phim Tân Hoa Công Chúa, cô đã công khai lên tiếng về vấn đề này khi bị nhầm lẫn với Dương Mịch. Bạn không biết thần tượng của mình trông như thế nào sao? Chẳng lẽ tất cả những người có đôi mắt to, mái ngố và diễn xuất trong phim cổ trang đều giống Dương Mịch sao? Tính cách thẳng thắn này đã mang lại cho cô biệt danh Triệu Tiểu Đao Triệu, và cũng gây ra không ít tranh cãi, nhưng nữ diễn viên thẳng thắn và chân thành này cũng bộc lộ một khía cạnh mềm mỏng hơn sau khi trở thành một người mẹ. Cô thay thế những lời chỉ trích trực tiếp bằng từ cầu xin và sử dụng những lời kêu gọi hợp lý thay vì những biểu lộ cảm xúc lộ liễu. Điều này không phải vì cô trở nên nhút nhát mà là một cách để thu hút giới truyền thông tốt hơn. Tuy nhiên, lời cầu xin của cô không được tất cả các cơ quan truyền thông coi trọng. Vào tháng 11 năm nay, Triệu Lệ Dĩnh lại bị truyền thông theo dõi và chụp ảnh khi đang đi du lịch cùng con. Lần này, cô không trả lời trực tiếp mà lại lên tiếng thông qua tài khoản của hãng phim. Lần này, lập trường của cô kiên quyết hơn. Cô tuyên bố rằng hành động của giới truyền thông đã vi phạm đạo đức nghề nghiệp của nhà báo và sẽ gây tổn hại đến sức khỏe tinh thần và thể chất của trẻ vị thành niên. Cô hy vọng mọi người sẽ ngừng lan truyền những thông tin như vậy và bảo vệ quyền riêng tư của mình. Sau khi ly hôn với Phùng Thiệu Phong, con trai của Triệu Lệ Dĩnh trở thành tài sản quý giá nhất của cô. Trước đây, Triệu Lệ Dĩnh có thể dành 300 ngày trong 365 ngày một năm trên phim trường. Tuy nhiên, hiện nay, giữa lịch trình làm việc bận rộn, cô dành thời gian để theo dõi sự phát triển của con, và trong 6 tháng qua, cô đã dần giảm tốc độ làm việc, dành nhiều thời gian hơn cho gia đình. Nhưng những khoảnh khắc ấm áp này liên tục bị ống kính paparazzi làm phiền. Kể từ khi đảm nhận vai trò người mẹ, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh đã bắt đầu thay đổi một cách tinh tế. Trên màn ảnh, cô vẫn là một nữ diễn viên tận tụy, cống hiến hết mình cho công việc, nhưng cô cũng là một người mẹ giàu tình yêu thương. Để bảo vệ con mình, Triệu Lệ Dĩnh, người luôn ngại ngần bình luận về đời tư, đã 2 lần lên tiếng. Điều này gợi nhớ đến một câu nói trước đây của cô phân biệt rõ ràng đúng sai, đúng là đúng, sai là sai. Theo quan điểm của cô, hành vi chụp lén trẻ vị thành niên của paparazzi chắc chắn là sai trái, vì vậy cô phải đứng lên và lên tiếng. Triệu Lệ Dĩnh là một nữ diễn viên rất thực tế, cô không muốn lợi dụng nguồn lực công cho chuyện riêng tư. Cô có thể chấp nhận danh tiếng và scandal trong ngành giải trí, nhưng con cái là một giới hạn mà cô không thể vượt qua. Trong một buổi phát sóng trực tiếp, khi được hỏi con trai hay Cashmere, cái nào ấm áp hơn, Triệu Lệ Dĩnh đã trả lời không chút do dự rằng cả hai đều không thể so sánh. Trong thâm tâm, vị trí của con trai là không thể thay thế.
Cô hy vọng con mình lớn lên trong một môi trường lành mạnh và hạnh phúc với sự tự tin để phát triển tự do, và cô sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình để hỗ trợ cuộc sống của con. Triệu Lệ Dĩnh từng mô tả cuộc sống lý tưởng của mình, ngồi trước cửa hàng tiện lợi, uống cà phê, chờ con đi học về. Một cuộc sống như vậy, tuy có vẻ bình thường, nhưng lại là một điều xa xỉ đối với Triệu Lệ Dĩnh. Khi ống kính paparazzi liên tục phá vỡ sự bình yên này, Triệu Lệ Dĩnh không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phải dùng vũ khí để bảo vệ con mình. Trong ngành giải trí, nơi giao thông là tối thượng, đời tư của người nổi tiếng bị phóng đại vô hạn. Các tay săn ảnh đặc biệt muốn ghi lại mọi hành động của con cái người nổi tiếng, bởi vì nội dung này luôn thu hút lượng truy cập và thảo luận khổng lồ. Rõ ràng, những tiết lộ xâm phạm quyền riêng tư của trẻ vị thành niên như vậy từ lâu đã vượt qua ranh giới đạo đức báo chí. Cư dân mạng hoàn toàn ủng hộ hành động của Triệu Lệ Dĩnh, tin rằng ai cũng xứng đáng có không gian riêng tư. Suy cho cùng, người nổi tiếng trong ngành giải trí cũng chỉ là những người bình thường với cuộc sống riêng tư của họ. Công chúng đã quá mệt mỏi với sự xâm phạm quá mức của truyền thông vào đời tư của người nổi tiếng, và những hành vi như vậy không nên được khuyến khích. Nữ diễn viên này được mọi người trìu mến gọi là Ưng Bảo, trong hơn một thập kỷ, đến từ một vùng nông thôn ở tỉnh Hà Bắc và bất ngờ bước vào làng giải trí thông qua một cuộc thi tìm kiếm tài năng. Năm 19 tuổi, cô tham gia chương trình tìm kiếm tài năng của Hoa Nghị huynh đệ, được phân vào nhóm của Phùng Tiểu Cương và ngay lập tức giành giải quán quân nhóm, giành được cơ hội quảng cáo. Nghe có vẻ như một khởi đầu cổ tích, nhưng thực tế là cô đã phải vật lộn trong ngành giải trí suốt 7 năm. Trong những năm tháng đó, cô trôi dạt từ bộ phim này sang bộ phim khác, tên nhân vật của cô bị khán giả lãng quên, và ngay cả việc được đứng bên mép màn hình cũng được coi là may mắn. Có lần, khi đang quay phim ở sâu trong núi, đoàn làm phim đã quên mất cô sau khi hoàn thành, và chiếc xe đã chạy mất. Cô đã dành cả đêm quấn mình trong chiếc áo khoác quân đội, co ro trên một tảng đá. Khi được hỏi về trải nghiệm này sau đó, cô kể lại với một tiếng cười, như thể đêm đó chẳng khác gì một chuyến cắm trại, nằm trên một tảng đá cả đêm, rồi ngày hôm sau phải mỉm cười và diễn xuất trước ống kính. Không nhiều người có thể chịu đựng được cuộc sống như vậy. Cơ hội của cô thực sự đã đến với cô trong phiên bản làm lại năm 2011 của Princess Pearl. Bộ phim đó đã bị chỉ trích nặng nề, với những lời phàn nàn tập trung vào phong cách diễn xuất và lời thoại. Vai diễn Thanh Nhi của cô là một trong số ít nhân vật nhận được phản hồi tích cực. Khán giả chợt nhận ra rằng cô gái mặt tròn với đôi mắt trong veo này không hề cố gắng chiếm hết sự chú ý, mà cô sở hữu một sức hút mạnh mẽ. Ấn tượng tích cực này đã tạo nên điểm khởi đầu cho vai diễn tiếp theo của cô trong Sao Lục Trinh. Truyền kỳ Sao, nhân vật của Lục Trinh là một cung nữ thấp kém, thăng tiến trong sự nghiệp, trong khi bản thân cô cũng phải chật vật từ quê lên làm nữ chính. Khi đảm nhận những vai diễn như vậy, cô hoàn toàn nhập tâm vào nhân vật không chấp nhận số phận của mình, và cô cũng vậy. Năm đó, Sao Lục Trinh truyền kỳ Sao đã trở thành một hit lớn, với rating và lượng bình luận tăng vọt. Đó là lần đầu tiên cô thực sự bước vào ánh đèn sân khấu. Tiếp theo là vai diễn San San, vui vẻ và đáng yêu trong Sao Ông Chủ và Tôi Sao. Tiếp theo là Sao Hoa Du Ký Sao. Năm 2015, Sao Hoa Du Ký Sao đã đưa cô lên đỉnh cao. Năm đó, hầu như mỗi lần bật TV lên, người ta đều có thể thấy khuôn mặt tròn trịa của cô, điều mà ban đầu các đạo diễn cho là chưa đủ tinh tế. Một số người nói rằng cô không có khuôn mặt nữ chính truyền thống, thiếu sự nổi bật và đường nét sắc sảo. Cô đã dập tắt những lời chỉ trích đó bằng tỷ suất người xem và các giải thưởng. Với việc phát sóng Minh Lan Chuyện, cô chính thức chuyển từ diễn viên phim cổ trang sang vai nữ chính trong các bộ phim truyền hình nghiêm túc. Cô đã giành được các giải thưởng danh giá như giải Phi Thiên và giải Kim Ưng, trở thành nữ diễn viên đầu tiên trong số những diễn viên hậu 85 đạt được 5 huy chương vàng. Khi người hâm mộ tranh cãi trên mạng, chỉ cần một hình ảnh về thành tích của cô cũng đủ để dập tắt một nửa cuộc tranh luận. Với những thành tích làm bằng chứng, lời nói của cô có sức nặng. Tuy sự nghiệp của cô khá suôn sẻ, nhưng chuyện tình cảm của cô vẫn là tâm điểm của những lời bàn tán. Hồi đó, cô và Trần Hiểu có hình tượng tiểu anh CP mạnh mẽ nhờ sự hợp tác trước đó trong Lục Trinh truyền kỳ, và những tương tác của họ trên các chương trình tạp ý khá ngọt ngào. Nhiều người nghĩ rằng họ sẽ đến với nhau, nhưng mối quan hệ của họ đột nhiên nguội lạnh, và họ khi xuất hiện cùng nhau nữa. Với cuộc hôn nhân của Song Trần, Trần Hiểu và Trần Hiểu, cặp đôi lâu năm này đã trở thành dĩ vãng. Điều thực sự khiến cư dân mạng bất ngờ là cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong. Hai người đã hợp tác trong một số dự án, từ Tây Du Ký, Nữ Quốc đến Minh Lan Chuyện, và tin đồn về mối quan hệ của họ đã lan truyền một thời gian. Trong khi công chúng vẫn còn đang đồn đoán về việc họ có đang hẹn hò hay không, họ bất ngờ tuyên bố kết hôn. Ngay sau đó là sự ra đời của con. Ngay khi công chúng đã quen với việc cô làm mẹ, cuộc hôn nhân đã kết thúc. Sau khi trở thành mẹ đơn thân, cô tiếp tục sự nghiệp diễn xuất và hết mực bảo vệ con mình. Biệt danh Tương Tương của đứa trẻ là một trong số ít chi tiết được công khai. Khi không ở nhà, khi đưa con đi xem triển lãm, biểu diễn hay dạo phố, cô luôn cố gắng đội mũ và đeo khẩu trang để hạn chế bị nhận diện.
Dù đã áp dụng những biện pháp phòng ngừa này, cô vẫn không thể thoát khỏi những ống kính máy ảnh tầm xa rình rập ở các góc. Tại vở kịch thiếu nhi này, không chỉ có các nhiếp ảnh gia túc trực chờ chụp ảnh mà khán giả cũng bị xô đẩy, tất cả chỉ để có được góc chụp ưng ý. Có người bị che hết tầm nhìn bởi chiếc điện thoại giơ trước mặt, không khỏi lẩm bẩm than phiền, nhưng rồi lại im bặt khi nghe câu hỏi mày có biết cô ta là ai không? Sân khấu vốn dành cho trẻ em, nhưng lại bị nhồi nhét vào một bãi chiến trường paparazzi, khiến bầu không khí trở nên méo mó thấy rõ. Điều thú vị là, khi nói đến những vụ việc paparazzi bí mật quay phim trẻ vị thành niên, dư luận hiếm khi đứng về phía paparazzi. Nhiều cư dân mạng bình luận, quay phim hoạt động của cô ấy là một chuyện, nhưng làm ơn đừng động vào trẻ em. Những người khác chỉ ra rằng các gia đình bình thường sẽ không muốn hình ảnh con cái mình bị lan truyền trên mạng, chứ đừng nói đến việc xuất hiện trên một nền tảng có lượng truy cập cao như vậy. Về vấn đề này, hầu hết mọi người đều có chung quan điểm. Từ một diễn viên quần chúng chật vật trên núi cao cho đến nữ thần Kim Ưng, Triệu Lệ Dĩnh đều dựa vào sự kiên trì và sức chịu đựng. Cô hiểu rõ sự tàn khốc của ngành giải trí và ý nghĩa của việc bị nhìn thấy, vì vậy cô hiếm khi phàn nàn về công việc của mình. Sau nhiều năm nổi tiếng, hiếm khi nghe cô phàn nàn về việc đóng phim mệt mỏi như thế nào. Thường thì cô chỉ nói đơn giản, làm tốt công việc là quan trọng nhất. Trong khi thế giới bên ngoài đang xôn xao bàn tán, cô vẫn luôn giữ thái độ bình tĩnh và làm việc chăm chỉ. Ngược lại, cô dành tình cảm duy nhất cho con trai mình. Trước những lời đồn đại, cô có thể đáp trả bằng một câu đơn giản, đừng gây chuyện nữa. Nhưng khi đối mặt với những bức ảnh paparazzi chụp con mình, cô chỉ có thể liên tục cầu xin, làm ơn đừng lan truyền chuyện này nữa. Mỗi lời nói thêm vào đều có vẻ thận trọng. Hai thái độ hoàn toàn khác biệt này đã bộc lộ rõ bản chất người mẹ của cô. Công chúng yêu thích cảnh cô khóc trong Hoa Du Ký, chịu đựng gian khổ trong Minh Lan Chuyện và cười ngây ngô trong Ông Chủ và Tôi. Những vai diễn này đã mang lại danh tiếng cho cô và khiến cô trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông. Nhưng khi ống kính máy quay ập vào không gian riêng tư của cô với tư cách một người mẹ, lương tâm của nhiều người tự nhiên bị lay động. Xem phim thì dễ, bỏ điện thoại xuống còn khó hơn nhiều. Nhưng khi mọi người bắt đầu làm vậy, hy vọng mọi thứ sẽ tốt đẹp hơn. Nữ diễn viên 38 tuổi này, xuất thân từ một gia đình bình thường ở nông thôn, đã qua tầng vai diễn, biến câu chuyện về sự vươn lên của một cô gái bình thường thành phiên bản đời thực của một bộ phim truyền hình nữ chính quyền lực. Cô không nhận được những cơ hội bất ngờ, cô chỉ phải đối mặt với những buổi thử vai và bị từ chối hết lần này đến lần khác, và mỗi lần như vậy, cô đều quay trở lại trường quay. Giờ đây, điều cô quan tâm nhất không phải là rating của bộ phim mới, mà là lực cậu bé nắm tay cô và cầm chai nước màu vàng kia có phải chỉ là một khán giả bình thường trong đám đông hay không. Trong phim, cô hết lần này đến lần khác bảo vệ người khác, còn ngoài đời, cô chỉ muốn trân trọng cuộc sống nhỏ bé, đời thường này.